sao lại có thể giống đến như vậy, biểu lộ của cô ta khi xấu hổ sao lại có thể giống cô ấy đến vậy cơ chứ. Một con tim khô héo tưởng như đã chết của Truy Mệnh giờ đây bất chợt lại rung lên bần bật, thời gian như đóng băng vì hai thanh niên lúc này chẳng hiểu sao lại không động đậy nữa. Nhà ngươi bị điếc hay gì, ta đã nói ngươi đừng có nhìn qua đây nữa mà, tại sao ngươi lại cứng đầu mà còn ngây đơ ra đó. Chửi chưa dứt câu thì Đường Nựu đã nhận thấy biểu hiện kỳ lạ của Truy Mệnh. Gương mặt của Truy Mệnh không biết từ lúc nào đã chuyển từ sự ngơ ngác ngờ nghịch ngu ngơ sang căng thẳng cực độ. Ngoài sự căng thẳng nó còn ẩn chứa sự hung hãn dè chừng như một con thú đang đối diện với tử địch. Nhưng ánh mắt hung hãn đó không phải là dành cho Đường Nựu mà là một thứ gì đó ở phía sau cô ta. Này, ngươi đừng có giở cái trò trẻ con ấy ra đây với ta, bổn cô nương đây không dễ bị nhà ngươi dụ đâu. Chơi bời như vậy đã cảm thấy đủ chưa? Thì ra đúng là Truy Mệnh không phải là đang đùa giỡn. Một tiếng nói từ sau lưng cất lên làm Đường Nựu giật mình, nhưng cô ta cũng đồng thời tung trường đánh ra sau ngay. Vẫn luôn thiếu đi sự tập trung phòng bị, thật đáng xấu hổ, sau bao nhiêu ngày tháng mà mi vẫn chẳng có chút tiến bộ gì. Dù bất ngờ ra tay nhưng trường của Đường Nựu đã bị người lạ mặt dễ dàng hóa giải, không những vậy chỉ với một cái khoát tay nhẹ như đùi mỗi người này đã hất văng được Đường Nựu ra xa. Ngươi đã tình nguyện phản lại dòng máu của mình và đi theo tiếng gọi của con tim, hãy nhanh chóng về với nơi mà ngươi đã chọn. Trước khi trời sáng ngươi hãy rời khỏi nơi đây vì kể từ lúc đó chúng ta sẽ chính thức ở thế đối địch với nhau. À, mà còn một việc ngươi cần phải làm ngay đó là hãy giết tên tiểu tử kia, hắn ta đã nhìn thấy thứ đáng ra không được thấy trên cơ thể của ngươi rồi. Không có bất cứ sự nhân từ hay mặc cả gì ở đây, nếu như hắn không chết thì quãng đời còn lại của ngươi sẽ chỉ toàn là sự đau đớn khốn khổ mà thôi. À, là mẹ đó ư? Khí do người này phát ra làm những người xung quanh không thể nhận ra là ai, nhưng những lời giáo huấn và lèm bà lèm bèm này làm Đường Nựu nhận ra ngay đó là phụ huynh của mình. Gặp lại được mẹ thì phải vui mới đúng, nhưng biểu hiện của Đường Nựu lại là sự hoảng hốt lo sợ đến vã cả mồ hôi trán. Trở lại công chuyện ở cổng chào của Vô Thượng Đình, Vô Tình lạnh lùng tấn công không hề báo trước khiến khung cảnh đột ngột trở nên hỗn loạn. Mọi người cẩn thận mau lui ra sau. Đám cửu binh vệ không ngờ thanh niên Vô Tình này lại manh động như vậy nên chẳng kịp phòng bị gì đành gấp rút thối lui ra sau né tránh. Ngoài 5 người này thì đám sĩ tốt còn lại do bản lĩnh không tới đành chịu cảnh vong mạng oan uổng. Cảnh tượng hết sức hỗn loạn thế trận đẹp mắt, ngay hàng thẳng lối ban đầu đã bị sụp đổ hoàn toàn. Vô Tình biết đang ở hang hùm hổ huyệt, tại yếu địch đông nên xuất thủ hết sức tàn nhẫn không chút lưu tình. Anh ta liên tục tấn công làm đám người nữ chân không kịp hít thở để phản đòn. Chu Bá Vũ cũng thuận tay dắt dê cầm băng phong kiếm tả sung hữu đột vào đoán quân binh đang loạn như ong vỡ tổ. Nhưng ở giữa trận đồ vẫn có một người ngửa cổ gồng người đứng vững như Thái Sơn làm Chu Bá Vũ phải cảm thấy bất ngờ. Những phi tiêu này được bắn ra từ ỷ vân tỏa có sức công phá không thua kém gì nỏ thần. Ấy vậy mà tên này vẫn không hề hấn gì sao, đúng là cao thủ. Phải triệt hạ hắn ngay nếu không thì sẽ rắc rối về sau. Biết kẻ đang đứng ngửa cổ lên kia không phải hạng tầm thường, Chu Bá Vũ liền tiên hạ thủ vi cương, băng phong kiếm trong tay lập tức chĩa về phía con hàng lao tới. Mục tiêu của Chu Bá Vũ chính là đồng bì thiết cốt, Na Bá. Đường kiếm tấn công của Chu Bá Vũ quá gấp khiến Na Bá không khỏi giật mình, vì phải đang gồng người chống lại phi tiêu của Vô Tình nên hắn ta đành đứng im chịu chọn mũi kiếm mà Chu Bá Vũ chọc thẳng vào yết hầu. Nhưng dù bị chấn lực của băng phong kiếm làm cho tổ cả huyết ra nhưng mũi kiếm thì lại không thể ấn sâu vào da của Na Bá dù chỉ một ly. Chu Bá Vũ chưa kịp bàng hoàng thì Na Bá đã khom người xuống thổ kình làm cho mũi kiếm của anh ta vỡ nát. Đáng sợ thật, hắn ta tu luyện thứ võ công gì mà lại có được lớp da bảo vệ cứng chắc đến thế được nhỉ? Ở bên này Vô Tình đang bị 3 kẻ còn lại trong cửu binh vệ vây hãm, mặc cho ỷ vận tỏa khạc lửa điên cuồng chúng vẫn lao tới bám giết không buông. Ám khí trong ỷ vân tỏa đã hết, mục đích gây rối trật tự đã đạt được ta nên tạm thời rút lui. Nghĩ rồi Vô Tình liền phóng người thối lui khỏi vòng vây rồi cùng ỷ vân tỏa đáp xuống cổng chào. Khi vừa tới nơi thì Chu Bá Vũ cũng từ cánh của Na Bá lộn người cùng tới. Hãy chủ động phòng bị, có thể chúng ta sẽ chiêu một cuộc phản công tổng lực đấy. Thấy Chu Bá Vũ banh càng ra đứng, Vô Tình liền vội lên tiếng nhắc nhở. Từ khi Vô Tình phát động cuộc tổng tấn công đến khi rút êm lên trên cổng chào, mọi chuyện chỉ xảy ra bằng thời gian của một con chim ưng lao xuống vồ thỏ. Nhưng tình thế lúc này lại hoàn toàn khác biệt, sự thay đổi đi cùng với bối cảnh kịch tính đến kinh người. Dù là với mục đích gì đi chăng nữa thì đòn tập kích bất ngờ và vô cùng bá đạo vừa rồi của Vô Tình và Chu Bá Vũ cũng đã có kết quả như mong muốn của họ. Đám người đa đồ giờ đây cũng không còn dám thể hiện thái độ sắc sược như ban đầu. Trận chiến này đủ để làm kinh động đến nhưng người bên trong tòa nhà, nếu trong đó còn có cao thủ thì nhất định sẽ chạy ra xem náo nhiệt, hy vọng nhờ đó mà công việc giải cứu của Lãnh Huyết sẽ bớt đi phần nguy nan. Sức sát thương mà ám khí của Vô Tình gây ra thật kinh khủng,
năng lực của hắn quả rất xứng đáng với danh tiếng lẫy lừng mà bấy lâu nay mọi người đồn thổi. Đại ca, hôm nay nếu không chặt hai con nhạn này ra thành từng khúc làm mồi cho chim thì mặt mũi của chúng ta đem cất ở đâu đây? Khác với vẻ trầm tĩnh suy xét của Đa Đồ, Sát Cáp tỏ ra hết sức nóng giận với trận tập kích vừa rồi. Đừng có bốc đồng để rồi vào hòm bốc đất, ngươi đừng quên lời dặn của chúa công, chúng ta cần phải nhã nhặn với những vị khách này, hãy cố gắng suy xét kỹ tình hình trước khi hành động và phải đặc biệt kiên nhẫn. Sự thể đã tới nước này mà bọn chúng vẫn có thể dàn lại được lừa nộ ư? Chủ nhân của đám người này là ai? Hắn ta muốn gì từ chúng ta vậy nhỉ? Ta cần phải rền giữ ở đây cho đến khi thấy được tín hiệu của lãnh huyết phát lên thì sẽ rút lui ngay. Nếu cù cưa lâu với bọn chúng thì thật sự sẽ rắc rối to. Việc đánh nhau này chỉ nhằm mục đích điệu hổ ly sơn nên giờ đây Chu Bá Vũ và Vô Tình trở lại thế gườm nhau với Cửu binh vệ. Nhưng xem ra đánh nhau còn đỡ căng thẳng hơn việc trực nồi cơm như thế này. Chu Bá Vũ và Vô Tình thì khá trật tự nhưng ở phía dưới nội bộ của đám Cửu binh vệ lại rất ồn ào. Người có thể đứng ngây ra đó mà chịu đựng chuyện này được ư? Đến ngay cả cái tổ của mình cũng bị những thằng nhãi này đến đây chọc phá đó. Sau Sát Cáp giờ đây đến lượt Na Bá chất vấn Đa Đồ. Phi tiêu cùng với hỏa dược mà Vô Tình phóng ra dù không đoạt mạng của Na Bá nhưng di chứng để lại cho hắn cũng không phải là nhẹ. Dù đã tu luyện được công phu hộ thể quán tuyệt nhưng Âu cũng chỉ là thân máu thịt sao lại không đau rát cho được. Sau đó Na Bá còn bị Chu Bá Vũ thưa cơ tập kích chọc vào cổ họng khiến hắn càng nghĩ càng hận. Giờ đây lại thấy Đa Đồ cứ đứng chơ ra không chịu cho đánh nhau làm hắn nộ càng thêm nộ. Nhà ngươi có biết rằng mình đang nói cái gì không? Đây là mệnh lệnh của chủ công, ngươi hãy cho ta một lý do khác hơn đi, đừng vì chút nóng giận mà hỏng hết bánh kẹo. Bị Na Bá nói móc Đa Đồ không biết nói sao đành lôi Nguyên Nhan Quyết ra hù dọa. Kế hoạch lớn là chuyện của kế hoạch lớn, cái mà ta thấy ở đây là sự xúc phạm đến sự tự trọng của tộc người chúng ta. Sự thật là người nữ chân chúng ta đã bị những tộc người khác chèn ép quá nhiều rồi, ta không muốn chịu đựng thêm bất cứ sự sỉ nhục nào nữa. Lời nói của Na Bá như mồi lửa kích phát thùng thuốc nổ đã âm ỉ lâu nay trong lòng của Đa Đồ, đôi mắt của anh ta mở trừng ra đầy cương nghị. Là tộc nữ chân sao? Thì ra họ không phải là tay chân của Đường Thập Ngũ. Chu Bá Vũ và Vô Tình còn chưa hết bất ngờ thì cánh tay của Đa Đồ đã giơ lên làm hiệu mở đường cho 4 tên Cửu binh vệ toàn lực xông vào bọn họ. Những người này đều là người nữ chân, chả trách không ai trong số họ có nét giống người Trung Thổ, như vậy là họ đến từ Kim Quốc xa xôi. Như đã ngầm chia phần từ trước, Na Bá và Lỗ Lỗ như đao đuổi tới chỗ của Vô Tình chưa biết thực lực đối thủ ra sao nên điều khiển cho Ỷ Vân Tọa lui nhanh ra sau. Ở phía bên này Chu Bá Vũ cũng không còn được đứng yên, nanh sói trong tay Sát Cáp và cây côn nhị khúc to đùng của ba bố cũng đã vụt chém túi bụi vào anh ta. Thanh đao kia phát ra khí kình hung hãn, còn cây côn nhị này thì oai lực kinh hồn, cả hai đều là thần binh trong nhân gian. Trong lúc Chu Bá Vũ ngắm nhìn vũ khí của hai kẻ đến thì cây cột cổng to tướng nơi anh ta vừa đứng đã bị hai người này đập cho vỡ nát. Ta không việc gì phải gấp gáp, cứ rền rứ kéo dài trận chiến này thôi. To be continued.